một trò đùa của một đám bạn trẻ trong lúc say, nhưng họ không thể ngờ rằng chính trò đùa đó sẽ khiến cuộc đời của họ thay đổi mãi mãi. Câu chuyện mở đầu tại một buổi tiệc đêm, nơi nhóm bạn đang bàn tán rôm rả về một ứng dụng kỳ lạ. Ứng dụng này được đồn rằng có thể dự đoán chính xác người dùng còn bao nhiêu thời gian để sống. Vì hiếu kỳ, cả nhóm quyết định thử xem sao. Ai có thời gian ngắn nhất sẽ phải uống hết phần rượu còn lại. Courtney ban đầu không muốn tham gia, nhưng bị bạn bè hối thúc nên cuối cùng cũng tải ứng dụng về. Jordan có vài năm để sống, Amy cũng vậy, và anh chàng ngồi cạnh còn có khối thời gian. Nhưng khi Courtney nhìn vào màn hình, cô chết lặng, ứng dụng tính rằng cô chỉ còn vài giờ nữa. Cả nhóm phá lên cười, trêu chọc rằng cô là người xui nhất và tất nhiên phải uống hết số rượu còn lại. May mắn thay bạn trai cô, Evan, vừa đến và giúp Courtney thoát khỏi trò đùa ấy. Trên đường về, Courtney vẫn bàng hoàng và khuyên Evan đừng lái xe khi đã uống rượu. Evan xem nhẹ lời cô, bảo chỉ là ứng dụng nhảm nhí rồi phóng xe đi. Courtney quyết định đi bộ về nhà. Bất ngờ, điện thoại rung lên. Một thông báo hiện ra. Cô đã vi phạm một trong những quy tắc của ứng dụng. Kiểm tra lại, Courtney thấy thời gian sống bị rút xuống chỉ còn vài phút và hình như có ai đó đang theo dõi mình. Cô cảm nhận rõ ràng có một điều gì lạ lùng ngay phía sau, nhưng khi quay lại thì chẳng thấy ai. Bên cạnh thùng rác lại thấp thoáng một cái bóng. Ở phía bên kia đường cũng như có người đang nhìn cô chằm chằm. Courtney quay đầu liên tục, nhưng tất cả đều biến mất. Điện thoại lại rung. Đồng hồ đếm ngược gần chạm đến con số cuối. Hoảng sợ, Courtney lao về nhà, đóng sập cửa rồi kiểm tra thùng rác. Không có gì cả. Điện thoại tiếp tục báo tin, khiến cô càng rối loạn. Cô tắt máy, cô trấn tĩnh và đi rót nước. Nhưng sau tấm rèm, một âm thanh kỳ quái vang lên. Khi kéo rèm ra, chẳng có gì. Cô nhấc ly nước thì âm thanh đó lại xuất hiện. Lần này, khi Courtney kéo mạnh tấm rèm, một thứ gì đó chộp lấy cô. Đúng lúc đồng hồ đếm ngược trở về số 0, Courtney chết ngay lập tức. Cùng lúc đó, Evan gặp tai nạn xe nghiêm trọng. Anh may mắn không bị thương nặng, nhưng người ngồi ghế phụ lại bị thương. Nếu Courtney có mặt trên xe, cái chết của cô hẳn sẽ còn khủng khiếp hơn nhiều. Sáng hôm sau, Evan chỉ còn vài giờ trước ca phẫu thuật và lo lắng đến tột độ. Y tá Quinn Harris cố gắng trấn an anh, bảo rằng lo lắng trước mổ là điều bình thường. Nhưng Evan cho cô xem ứng dụng. Đồng hồ trên điện thoại báo rằng anh chỉ còn vài giờ để sống. Quinn nghĩ anh đang đùa. Evan giải thích rằng bạn gái anh, Connie, cũng đã chết y hệt như vậy và anh sợ điều tương tự sẽ xảy ra với mình trên bàn mổ. Quinn cũng cho rằng đó chỉ là một trò đùa trên mạng. Sau ca trực, Quinn được mời đến văn phòng để ăn mừng việc cô chính thức trở thành y tá. Khi kể về ứng dụng, cả nhóm đồng nghiệp tò mò và cùng nhau tải về thử. Mỗi người đều có lượng thời gian sống khác nhau, có người cả chục năm. Khi về phòng thay đồ, Quinn cũng tò mò tải ứng dụng. Và rồi mọi thứ đảo lộn. Ứng dụng báo cô chỉ còn vài ngày để sống. Đúng lúc đó, bác sĩ Sullivan bước vào muốn nói gì đó, nhưng Quinn gạt đi vì tâm trạng đang rối bời. Khi Quinn về nhà lấy tài liệu, em gái cô là Jordan xuất hiện. Hai chị em lại xảy ra tranh cãi, bởi thời gian gần đây mối quan hệ của họ chẳng tốt đẹp gì. Jordan bảo chị đừng lo lắng thái quá. Đúng lúc ấy, cha của họ cũng đến và vui mừng khi thấy Quinn. Ông còn lên kế hoạch cùng Quinn đi thăm mộ mẹ vào thứ Bảy. Tại bệnh viện, đồng hồ của Evan chỉ còn vài phút. Cảm giác bất an khiến anh đứng ngồi không yên. Đi qua hành lang, điện thoại báo anh đã vi phạm điều khoản ứng dụng. Evan bàng hoàng khi thấy trong gương xuất hiện một cái bóng đen. Quay lại thì chẳng có gì. Anh sợ hãi lùi về phía cầu thang. Bất ngờ có tiếng đập mạnh vào cửa và toàn bộ đèn tắt phụt. Điện thoại lại rung, còn vài giây cuối cùng. Evan cố mở cửa nhưng không thể. Một âm thanh rợn người vang lên sau lưng. Anh bật đèn pin điện thoại thì thấy bạn gái mình đứng ngay trước mặt. Khi đồng hồ đếm ngược chạm mốc cuối, Evan chết ngay lập tức. Ngày hôm sau, Quinn nghe tin Evan đã chết. Nhớ lại lời anh nói, cô bắt đầu tin rằng ứng dụng có thể thật sự nguy hiểm. Nếu vậy, cô chỉ còn 2 ngày để sống. Muốn tìm hiểu sự thật, Quinn lấy điện thoại của Evan nhưng bị khóa mật khẩu. Cô đến nhà xác, nhìn thi thể anh và thử dùng vân tay mở khóa nhưng không được. Cuối cùng, cô đành nâng mí mắt Evan lên để mở bằng Face ID. Khi vào được máy, thời gian trên ứng dụng cũng vừa đếm về không khiến cô hoảng loạn hơn nữa. Nhìn kỹ đồng hồ đếm ngược, Quinn nhận ra mốc thời gian rơi đúng ngày thứ Bảy. Cô liền gọi báo với cha rằng không thể đi thăm mộ mẹ vì bận việc. Ông thông cảm, bảo rằng công việc quan trọng hơn. Nhưng ngay sau đó, điện thoại Quinn rung lên, báo cô đã vi phạm quy tắc ứng dụng. Quinn không hiểu chuyện gì và chọn phớt lờ. Sau đó, bác sĩ Sullivan gọi Quinn vào phòng. Thấy cô có vẻ hoảng loạn, ông ta lợi dụng tình thế và có hành vi không đúng mực. Quinn sợ hãi bỏ chạy và định nói với đồng nghiệp, nhưng cô đồng nghiệp đã bị bác sĩ gọi vào từ trước. Ứng dụng tiếp tục hiện cảnh báo. Đêm hôm đó,
Queen cố gắng xóa ứng dụng nhưng không thể gỡ bỏ được. Khi tìm kiếm trên mạng, cô phát hiện nhiều người từng chết vì ứng dụng này, giống như Courtney ở phần đầu câu chuyện. Hầu hết mọi người đều cho rằng đó chỉ là tin đồn vô căn cứ, nhưng một số báo cáo tử vong lại hoàn toàn có thật. Khi Queen chuẩn bị tắt máy tính, cô bất ngờ thấy hình ảnh Evan, người lẽ ra đã chết, đứng ngay trước mặt mình. Cô hét lên, bật đèn, nhưng không có ai ở đó. Hoảng loạn, Queen chạy ra khỏi phòng. Điện thoại lại rung. Cô nhặt lên rồi ném mạnh sang góc phòng, dẫm lên nhiều lần cho đến khi nó vỡ. Sau đó, cô rời khỏi nhà, nhưng đồng hồ đếm ngược vẫn không dừng lại. Cô phải ngủ lại trong xe suốt đêm vì quá sợ hãi. Sáng hôm sau, em gái cô đến nhà vì cha họ phải đi xa và không ai chăm sóc Jordan. Queen vẫn bị ám ảnh bởi những gì xảy ra đêm trước nên bảo em tránh xa mình. Cô nghĩ cách thoát khỏi ứng dụng là đổi điện thoại và đổi số mới. Khi lấy được chiếc điện thoại mới, Queen thở phào nhẹ nhõm vì ứng dụng không còn nữa. Nhưng ngay khi xoay người, cô nghe tiếng chuông reo. Nhìn lại, ứng dụng đã tự động cài vào điện thoại mới. Tức giận, Queen quay lại cửa hàng điện thoại chất vấn, nhưng nhân viên nói họ cũng không thể gỡ bỏ ứng dụng. Rời khỏi cửa hàng, Queen lại gặp rắc rối. Khi lùi xe, cô suýt tông phải một người. Nhìn vào camera lùi, cô thấy một cái bóng đen mờ. Nhưng khi quay xuống kiểm tra thì chẳng có gì. Trong lúc hoảng sợ bước ra khỏi xe, chủ chiếc xe bị suýt va chạm lao đến quát mắng và túm lấy cô. Một chàng trai trẻ tên Matt vừa đi ra từ cửa hàng điện thoại, kịp thời can thiệp và giúp Queen thoát khỏi rắc rối. Matt sau đó lấy điện thoại ra và hỏi có phải Queen cũng đang dùng ứng dụng kia hay không. Cả hai nhìn nhau bối rối, cuối cùng họ đến một quán bar để tiếp tục trò chuyện. Queen thắc mắc vì sao có người lại có đến hàng trăm năm để sống, trong khi cô và Matt chỉ còn tính bằng giờ. Cô kể rằng ứng dụng liên tục cảnh báo cô vi phạm quy tắc và Matt cũng gặp tình trạng tương tự, nhưng cả hai đều không biết mình đã phạm quy gì. Họ nhờ một ông lão ngồi gần đó tải ứng dụng để đọc phần điều khoản. Trong mục quy định, ứng dụng ghi rõ, bất kỳ ai tìm cách thay đổi số phận sau khi biết thời gian sống của mình đều bị xem là vi phạm. Người vi phạm sẽ bị một thế lực hắc ám quyết định cách chết. Matt kể rằng anh vốn dự định đi tàu thăm ông nội nhưng đã hủy vé sau khi thấy đồng hồ đếm ngược. Queen cũng hủy kế hoạch đi cùng cha. Như vậy, họ đã chính thức thay đổi vận mệnh và bị rơi vào vòng nguyền rủa. Hai người đến bệnh viện. Tại đây, Queen bị bác sĩ Sullivan vu oan và khiến cô mất việc. Còn Matt thì bắt đầu trải qua những hiện tượng kỳ dị. Khi anh vào nhà vệ sinh, có ai đó liên tục gõ cửa. Lúc rửa mặt, anh thấy bóng đen chuyển động phía sau. Đèn bỗng tắt phụt, cửa tự đóng lại và tiếng khóc ai oán vang lên trong không gian trống rỗng. Một cái bóng đen từ từ trồi lên ngay sau lưng Matt. Hey, you all right? Jeez. You're good. Sau đó, Queen và Matt tìm đến một nhà thờ, nơi họ gặp cha John, người tin vào sự tồn tại của các thế lực tà ác. Cha đưa cho họ xem một quyển sách cổ, trong đó kể về một vị vua được muôn dân yêu mến, nhưng khi cái chết của ông đã cận kề, nhà vua sai con trai ra trận. Người con tìm đến một phù thủy để hỏi khi nào mình sẽ chết. Phù thủy cảnh báo anh không được dùng thông tin ấy để tự cứu mình, nhưng anh lại đưa ghi chú cho em trai. Nhờ đó, người em sống sót và chiến thắng, còn người anh thì bị thế lực hắc ám đeo bám và chết đúng vào thời điểm định mệnh. Cha John giải thích rằng đó chính là nguồn gốc của lời nguyền đồng hồ đếm ngược. Queen nghe xong càng thêm sợ hãi. Sau đó, Queen và Matt quay trở lại quán bar. Họ tin rằng ứng dụng này giống như một dạng tà thuật thời hiện đại, và nếu có thể truy cập vào mã nguồn, họ có thể thay đổi số phận. Queen liền tìm đến anh nhân viên cửa hàng điện thoại. Ban đầu anh ta từ chối, nói rằng mình đã hết ca. Nhưng Queen chìa ra vài tờ tiền cuối cùng và anh ta lập tức đồng ý. Anh ta mở được mã nguồn ứng dụng, trên màn hình hiện ra danh sách tên và thời gian sống của vô số người. Anh ta chỉnh thời gian sống của chính mình thành 6 thập kỷ nữa và đồng hồ cập nhật ngay lập tức. Đến lượt Queen, cô tìm thấy tên em gái Jordan trong danh sách. Jordan cũng đã tải ứng dụng, và đáng sợ hơn, cô bé chỉ còn vài phút để sống. Queen vội nhờ anh nhân viên tăng thời gian sống của Jordan. Khi anh ta nhập lệnh, Jordan lập tức có thêm 80 năm tuổi thọ. Queen và Matt cũng tăng thời gian của mình, cảm giác như vừa trút được tảng đá khổng lồ trong lòng. Đêm đó, cả hai chìm vào sự nhẹ nhõm và ngủ cùng nhau. Nhưng khi ánh đèn trong phòng bắt đầu chớp tắt, Queen quay sang nhìn Matt với cảm giác yêu thương sâu sắc. Bất ngờ, một cái bóng xuất hiện ngoài cửa. Queen gọi Matt, nhưng khi mở cửa ra, Matt lại đứng ngay trước mặt. Queen giật mình cầm điện thoại lên và phát hiện thời gian đã trở về như cũ. Đồng hồ đếm ngược của Matt cũng vậy. Trong cơn hoảng loạn, Queen lập tức gọi cho em gái. Jordan kiểm tra ứng dụng và phát hiện thời gian sống của mình cũng đã bị đặt lại như cũ. Đúng lúc đó, đèn cảm ứng ngoài sân bất ngờ bật sáng. Jordan phớt lờ và chuẩn bị lên giường ngủ, nhưng vừa quay lưng lại,
cánh cửa phòng tự mở và đèn sáng lên lần nữa. Sợ hãi, Jordan trốn dưới gầm giường. Rồi cô nghe thấy giọng mẹ mình. Jordan hoảng loạn chạy thẳng ra khỏi phòng. Queen và Matt lập tức đến đón Jordan và đưa cô bé đến gặp một vị linh mục. Ông đưa họ một chiếc áo choàng và giải thích rằng đây là một lời nguyền. Có một cách duy nhất để phá giải. Ai đó phải chết trước khi đồng hồ đếm ngược kết thúc, chứng minh rằng ứng dụng sai và cứu tất cả những người bị dính lời nguyền. Nhưng Queen và những người còn lại đều không thể chấp nhận hy sinh mạng sống. Vậy nên linh mục đưa ra một lựa chọn khác. Nếu họ có thể sống sót chỉ thêm 1 giây sau thời điểm không, họ sẽ thoát khỏi lời nguyền. Ông lập tức vẽ một vòng tròn bảo hộ trên sàn. Matt nhìn đồng hồ và thấy họ chỉ còn 2 phút, trong lòng bắt đầu lo lắng không biết liệu kế hoạch này có thực sự hiệu quả hay không. Bất ngờ, toàn bộ đèn tắt phụt, cả nhóm nhanh chóng đứng vào bên trong vòng bảo hộ. Queen quay lại và thấy một thế lực đen tối đang tiến đến. Khi nó chạm vào vòng tròn, đường phấn bắt đầu cháy lên. Linh mục lập tức đọc thần chú và chỉ trong vài khoảnh khắc, bóng đen biến mất. Trong khi đó, Matt bất giác bối rối khi nhìn thấy một món đồ chơi đang từ từ trượt về phía mình. Anh nhặt lên và đột nhiên hình bóng em trai anh hiện ra. Khi còn nhỏ, em trai Matt bị bệnh nặng và Matt từng giấu món đồ chơi yêu thích của cậu bé. Ký ức ấy luôn là vết thương trong lòng anh. Giờ đây, nỗi sợ cũ lại trỗi dậy. Matt muốn trả đồ chơi lại, nhưng trong vô thức, anh đã bước ra khỏi vòng bảo hộ. Queen cố chạy theo kéo anh lại, nhưng một kệ sách đổ sập xuống chắn ngang cô. Khi thoát ra được, cô thấy Matt vẫn đứng đó. Nhưng bất ngờ, một chiếc xe từ đâu lao tới tông trúng anh. Đúng lúc đó, đồng hồ đếm ngược của Matt chạm số 0. Nhìn Matt nằm bất động, Queen đau thắt lòng và thì thầm. Chúng ta sẽ gặp lại nhau thôi. Rồi cô thấy Jordan cũng bị thương, liền vội đưa em đến bệnh viện. Tại bệnh viện, TV phát tin rằng chuyến tàu Matt dự định đi cũng vừa gặp tai nạn. Queen thấy bác sĩ Sullivan xuất hiện và nảy ra một ý tưởng để phá lời nguyền. Cô gọi hắn đến, tưởng rằng đây là cơ hội để tiếp tục giở trò. Hắn vừa tiến lại thì bị Queen dùng búa đánh gục rồi giật lấy ống kim tiêm. Bất ngờ, một thế lực vô hình kéo mạnh bác sĩ ra sau, khiến Queen nhận ra tia hy vọng mong manh. Cô cầm thanh sắt bước lên, nhưng bác sĩ quay lại tấn công cô từ phía sau. Mắt hắn chuyển sang trắng đục. Khi hắn tiến đến gần, Queen bỗng biến mất khỏi tầm mắt hắn. Rồi cô xuất hiện phía sau và tung một cú đá mạnh vào chân hắn. Vừa quằn quại, hắn định chạy nhưng Queen quật hắn bằng thanh sắt. Cô sắp tiêm thuốc thì một sức mạnh vô hình đẩy cô văng ra xa. Bác sĩ lợi dụng cơ hội bỏ chạy. Trong lúc đó, Jordan bị nhốt bên trong một căn phòng. Một bóng đen lướt qua ô cửa khiến cô rúm người lại. Điện thoại Jordan reo lên, chỉ còn vài giây cuối cùng. Tủ quần áo bên cạnh kêu lên kéo kẹt rồi từ từ mở ra. Jordan đưa đèn pin lên và tiến lại gần. Một thế lực hắc ám lao ra tóm lấy cô. Đúng lúc ấy, Queen xuất hiện, bất chấp nguy hiểm và ra lệnh cho bóng đen thả Jordan ra. Cô dồn hết can đảm, tự tiêm mũi thuốc vào người mình. Queen gục xuống và thế lực bóng tối buông Jordan ra. Khi bóng đen tan biến hoàn toàn, Queen đổ người xuống cạnh em gái. Jordan hoảng loạn nhận ra Queen không còn cầm lọ thuốc. Nó đã rơi khỏi tay cô. Cô nhặt lên và tiêm vào người Queen. Kỳ diệu thay, Queen sống lại. Hai chị em ôm chầm lấy nhau trong nước mắt và đồng hồ đếm ngược của họ dừng lại vĩnh viễn.